Tập 40. 1,5 triệu cân lương thực đó nha. Ủa ký cái gì mà giá trị dữ vậy trời? Là 3 triệu cân đó. Giờ mới có một nửa thôi. 3 triệu cân luôn á. Trời đất ơi, 3 triệu cân lương thực. Không thể tin nổi luôn. Chuẩn đó. Đáng giá thiệt sự. Dây đủ dài, mà hơi nhỏ xíu. Mỗi lần chỉ có thể lên được một người thôi. Để tôi leo trước. Tôi kéo dây mới xuống. Mấy người lên sau. Nhớ nè. Động tác nhẹ tay thôi. Hiểu chưa? Rõ rồi. Mọi người lên hết chưa? Tốt. Đội 1 và đội 3 phụ trách đặt thuốc nổ trong trại địch và chặn bọn lính chạy ra. Đội 2 và đội 4 phụ trách hạ gục lính gác của địch, đón quân của đoàn trưởng Lưu. Đội 5 giữ vững trên đỉnh núi, đề phòng bất trắc, xuất phát. Đoàn trưởng, đặt chiến đội của Chu đoàn trưởng ổn chứ? Chuyện Chu đoàn trưởng đã hứa, có bao giờ ông ấy thất hứa chưa? Tấn công. Xông lên. Chào. Thưa ngài Miyamoto, tôi đã biết hết rồi. Thưa ngài, ngọn núi Thanh Nguyên mà ta khổ cực giành lại bị đám ngu xuẩn đó làm mất rồi. Theo lời lính sống sót nói, bọn họ bị quân Trung Quốc đánh từ cả trước lẫn sau. Phía sau núi Thanh Nguyên là vách đá dựng đứng. Ngoài đội đặc công của ta, chỉ có quân của Chu vệ quốc mới leo được lên đó thôi. Rõ ràng lần này là quân Bát Lộ ở núi Hổ Đầu liên hợp với quân quốc dân ở huyện Thanh Nguyên cùng hành động.
Đánh lạc hướng thật cao tay. Vệ quốc, chiêu này của cậu ghê đấy. Mọi người im lặng đi. Có ho cũng phải lấy tay áo bịt lại. Phía trước còn một tuyến chặn nữa. Chỉ cần vượt qua sẽ có quân Bắc Lộ đón ta. Số lương thực tiếp tế cho họ đêm nay nhất định phải vận chuyển xong. Lần này là chuyến chở lương thực lớn nhất đó nha. Đội gùi lương của ta phải nhanh hơn mấy đội khác, hiểu chưa? Đi sát nhau, nhanh lên, xuất phát. Thấy chưa? Đó chính là hậu phương vững chắc nhất của chúng ta. Vì những người dân đó, dù có đổ máu cũng đáng. Dân tin là sức mạnh. Bảo sao quân của các anh đánh đâu thắng đó. Trung úy Viên, công lao kháng chiến của anh chúng tôi sẽ không bao giờ quên. Quan Triệu nói vậy chẳng khác nào coi thường tôi rồi. Cảm ơn Chu trưởng quan đã cho tôi cơ hội này được giúp vận chuyển lương cho quý quân. Tôi vui lắm rồi. Tôi làm tất cả không gì khác, chỉ để rửa tội từng làm tay sai cho Nhật. Tôi chỉ mong bọn Nhật sớm bị quét khỏi Trung Hoa, để chúng ta cởi bỏ lớp da Hán Giang này, trở lại làm người Trung Quốc đàng hoàng. Sẽ có ngày đó, chắc chắn luôn. Đi cẩn thận, khom người xuống, đừng để va trầy. Chậm thôi. Trưởng Lành, đi nào, cùng đi nhé. Được. Tình báo thứ nhất, lương ở các làng Thái Phong, Lai Dương đã bị dân thu hoạch sạch rồi. Đội thu lương của ta xuống làng không hiệu quả. Tình báo thứ hai, rạng sáng hôm nay 3 giờ đội tuần tra ở hướng Thái Phong đã phát hiện ở vùng ngoài núi Hổ Đầu tuyến phong tỏa thứ nhất và thứ hai. 4 chỗ bị phá hủy rồi. Ở mỗi chỗ đó đều còn lại dấu vết của rất nhiều người từng đi qua. Hơn nữa còn phát hiện thấy một ít hạt kê vương vãi trên mặt đất. Chi tiết cụ thể vẫn đang được điều tra. Thưa ngài, chẳng lẽ hai bản tin tình báo này có liên quan với nhau sao? 11. Cậu có biết không, tại sao Chu vệ quốc lại tấn công tuyến phong tỏa, còn phá luôn cả cứ điểm, thậm chí giúp quân quốc dân ở huyện Thanh Nguyên chiếm lại núi Thanh Nguyên không? Thuộc hạ không rõ. Chu vệ quốc làm ầm ĩ vậy chỉ có một lý do thôi. Đó là đánh lạc hướng chúng ta, để che giấu hành động đêm qua của hắn. Mục tiêu thật sự của hắn là vận chuyển lương thực từ ngoài núi vào trong núi. Tên Chu vệ quốc này đúng là cáo già, mưu sâu kế hiểm thật. Người Trung Quốc có câu nói cổ: đã sinh du, sao còn sinh lượng? Đi đi lại lại, vẫn thấy núi Hổ Đầu của mình là nhất. Cuối cùng cũng về nhà rồi. Chính ủy Trương này, lần này anh đi học ở khu biên giới Lỗ Trung về, chắc khổ cực lắm hả? Chúng ta làm cách mạng, chết còn không sợ, sợ gì cực khổ chứ. Trình độ chính trị của chính ủy Trương đúng là cao. Một câu nói thôi là lôi được cả tinh thần cách mạng vô luôn. Nhìn đi, nghe đi, huyện trưởng Trần à, miệng anh khéo ghê, không hổ danh nữ tài tử số 1 của núi Hổ Đầu. Chu đoàn trưởng, học cái gì mà phải hai người đi báo vậy? Thôi nào, mời ngồi, mời ngồi. Được rồi. Ủa, Chu đoàn trưởng vẫn chưa tới hả? Sớm biết vậy, lúc ngang Dương thôn tôi rủ ông ấy đi chung cho rồi. Mọi người đến đủ rồi chứ, vậy chuẩn bị họp nha. Chính ủy Trương này, Chu đoàn trưởng và phó đoàn trưởng từ chưa tới mà. Lần này họp là họp đảng ủy. Chu đoàn trưởng và phó đoàn trưởng từ không phải đảng viên, nên không cần tham dự. Chính ủy Trương, nhưng mấy lần họp đảng ủy trước, Chu đoàn trưởng và phó đoàn trưởng từ đều tham gia mà. Lần này họp rất quan trọng, nội dung cực kỳ mật, là để truyền đạt chỉ thị mới nhất từ cấp trên, nên phải tuyệt đối bảo mật. Người không phải đảng viên cấm vào họp. Chính ủy, Chu đoàn trưởng là người phụ trách quân sự của căn cứ Hổ Đầu. Với tài liệu của Trung ương, ông ấy nên biết chứ. Không thì, ông ấy hiểu sao được chỉ thị cấp trên, làm sao mà triển khai công việc. Tôi hiểu.
Anh là người được Chu đoàn trưởng nâng đỡ. Nhưng nhớ cho kỹ, trước hết anh là một đảng viên cộng sản, rồi mới là phó tham mưu trưởng của đoàn độc lập núi Hổ Đầu. Nhớ rõ chưa? Chính ủy trương, tài liệu gì mà bí mật dữ vậy? Đến Chu đoàn trưởng cũng không được biết à? Đồng chí Lỗ Trấn Minh, với tư cách là đảng viên, giữ bí mật của đảng là kỷ luật thép, ai cũng phải tuân thủ tuyệt đối. Thôi, nói nhiều cũng vô ích, bắt đầu họp thôi. Các đồng chí, ngày 3 tháng 4, Trung ương Đảng đã ra thông báo về việc tiếp tục triển khai phong trào chỉnh phong. Trong thông báo nêu rõ, kể từ khi mặt trận thống nhất kháng Nhật được thành lập, số lượng đảng viên của chúng ta tăng mạnh. Bọn Nhật và Quốc dân đảng đã tung ra chiến lược gián điệp quy mô lớn, khiến trong nội bộ đảng ta, ở khắp các cơ quan đảng, chính quyền, quân đội, giáo dục và nhân dân đều đã bị chèn vào một lượng lớn gián điệp ngầm. Thủ đoạn cực kỳ tinh vi, số lượng thì cực kỳ khủng khiếp. Vì vậy, chúng ta quyết định, song song với việc chấn chỉnh tác phong đảng, sẽ tiến hành một đợt kiểm tra cán bộ toàn diện trong toàn bộ căn cứ địa. Tôi nhấn mạnh lại nè, những gì tôi sắp nói sau đây tuyệt đối không được ghi chép, càng không được tiết lộ ra ngoài. Tất nhiên rồi, phần lớn cán bộ của ta vẫn rất đáng tin cậy. Tôi tin mọi người sẽ giữ bí mật thật tốt. Các đồng chí, căn cứ địa Hổ Đầu của ta lần này được quân khu Sơn Đông chọn làm nơi thí điểm cho phong trào kiểm tra này. Đó là sự tin tưởng và coi trọng từ cấp trên, là niềm tin của đảng dành cho chúng ta. Chu đoàn trưởng, ngại quá nha. Lần này tôi về, cấp trên yêu cầu tôi phải truyền đạt chỉ thị khẩn cấp trước tiên. Thời gian gấp quá nên tôi chưa kịp về đoàn bộ. Để anh phải chờ rồi. Không sao, việc công là trên hết mà, dù là họp đảng ủy. Nhưng tôi nghĩ, với tư cách đoàn trưởng, anh vẫn nên nắm rõ nội dung chính của cuộc họp. Chỉ thị lần này của cấp trên là phải tiến hành một cuộc kiểm tra cán bộ toàn diện tại căn cứ địa của ta. Kiểm tra cán bộ à? Theo tình báo đáng tin cậy, rất nhiều gián điệp đã trà trộn vào căn cứ ta. Để triệt để truy ra hết bọn này, chúng ta phải kiểm tra từng người một. Từng người luôn á. Ý anh là trong núi Hổ Đầu có nội gián hả? Tình báo đó đáng tin chứ. Đồng chí Vệ Quốc, tuy anh không phải đảng viên, nên có vài chuyện tôi không thể nói quá rõ. Nhưng tôi khẳng định với anh, tin này hoàn toàn chính xác. Được rồi, nếu là chỉ thị từ cấp trên thì tôi sẽ phối hợp. Tốt quá, Chu đoàn trưởng biết đặt đại cục lên trên, đáng nể thật. Vậy tôi quyết định, từ ngày mai, căn cứ ta sẽ chính thức khởi động phong trào kiểm tra cán bộ. Trọng điểm là các trường học, cơ quan và đơn vị quân đội. À đúng rồi, đội cảnh vệ của ta toàn là đảng viên, lại thường xuyên tiếp xúc với lãnh đạo cấp trên, phải đảm bảo họ trong sạch tuyệt đối. Tôi quyết định ngày mai tập trung toàn đội cảnh vệ, đưa họ tới Triệu Trang học chỉnh phong, đồng thời tiến hành kiểm tra cán bộ. Vậy còn an ninh đoàn bộ thì sao? Chuyện đó anh khỏi lo. Lần này tôi về khu biên giới Lỗ Trung, đặc biệt cử theo một trung đội bảo vệ tôi. Toàn là lính đã qua kiểm tra kỹ lưỡng, lý lịch sạch sẽ khỏi chê, trung thành với đảng khỏi phải bàn. Nên sau khi đội cảnh vệ rời đi, an ninh đoàn bộ sẽ do trung đội này phụ trách tạm thời. Tôi không có ý kiến gì. À còn chuyện nội gián, cấp trên còn cử đến một nhân cơ yếu và một sổ mã hóa mới. Từ ngày mai, đài điện báo của ta sẽ do người mới phụ trách. Người cũ tạm ngừng công tác để kiểm tra. Có cần làm gắt vậy không? Tôi vẫn thấy khó tin, núi Hổ Đầu mình làm gì có nhiều nội gián đến thế. Đồng chí Vệ Quốc à? Rồi anh sẽ tin thôi. Nhưng từ giờ trở đi anh phải phối hợp với tôi. Phối hợp chứ? Chắc chắn rồi. Chúng ta làm việc là để thực hiện chỉ thị cấp trên mà. Nhưng ý kiến của chúng ta cũng phải được báo cáo trung thực lên cấp trên. Được. Sau khi phong trào kiểm tra bắt đầu, tôi sẽ lần lượt báo cáo tình hình thực tế ở căn cứ Hổ Đầu. Vất vả cho anh rồi. Không có gì. Làm việc cho đảng là vinh dự mà.
Tôi đi lo việc đây. Ừ, đi đi. Qua mấy ngày đầu triển khai kiểm tra cán bộ cho thấy, phần lớn em của chúng ta vẫn là những người đáng tin. Tiếp theo nhé, đối tượng chính của đợt rà soát lần này là những cán bộ không phải đảng viên, nhập ngũ sau năm 1938. Báo cáo chính ủy, căn cứ Hổ Đầu Sơn của ta, những người nhập ngũ sau năm 38 mà lại không phải đảng viên, chỉ có đoàn trưởng Chu và phó đoàn trưởng Từ thôi. Ý của ngài là giai đoạn rà soát tiếp theo sẽ nhắm thẳng vào hai người họ. Chính ủy Trương à, cho tôi nói vài câu. Anh nhìn xem, căn cứ Hổ Đầu Sơn của ta, mọi mặt công việc đều triển khai khá là ổn áp, có tiếng có miếng, kể cả so với toàn tỉnh Sơn Đông. Về tình hình kháng Nhật, chúng ta cũng luôn tốt hơn nhiều căn cứ khác. Điều này chắc ngài không phủ nhận chứ? Vậy thì tôi thật sự không hiểu, vì sao lại phải triển khai một cuộc cứu vớt quy mô lớn như vậy? Chẳng lẽ căn cứ Hổ Đầu Sơn có nhiều đồng chí lạc lối đến thế, đến mức phải đi cứu sao? Đồng chí Trương Sở, trước hết, phong trào cứu vớt là quyết định từ cấp trên. Thứ hai, căn cứ Hổ Đầu Sơn không hoàn hảo như anh nghĩ đâu. Nó có vấn đề thật, vì những gì anh thấy chỉ là bề nổi. Vậy xin chính ủy Trương nói rõ cho mọi người biết, rốt cuộc căn cứ Hổ Đầu Sơn đang gặp vấn đề gì? Vấn đề của Hổ Đầu Sơn là vấn đề đường lối. Không phải chuyện nhỏ, mà là vấn đề cốt lõi. Tôi không muốn nói nhiều, chỉ nói một điểm thôi. Một cựu sĩ quan quốc dân đảng lại có thể ở lâu dài tại căn cứ Hổ Đầu Sơn, nắm giữ chức vụ quân sự trọng yếu suốt từng ấy thời gian. Chẳng lẽ đây không phải vấn đề lớn sao? Chính ủy Trương nói vậy là không đúng rồi. Tôi là người thô kệch, tôi chỉ biết đoàn trưởng Chu đánh giặc giỏi, Nhật cũng phải sợ. Chức đoàn trưởng độc lập Hổ Đầu Sơn không cho anh ấy làm thì ai làm nổi nữa? Lão Lỗ, ngồi xuống nói chuyện. Ngồi. Chính ủy Trương, chức đoàn trưởng của Chu đâu phải tự anh ấy phong cho mình. Đó là do cấp trên khảo sát rồi bổ nhiệm đàng hoàng, quy trình tổ chức đầy đủ cả. Sao ngài lại kéo chuyện này sang vấn đề đường lối? Chính ủy Trương à, hay là thế này, ngài báo cáo lại tình hình cụ thể của căn cứ Hổ Đầu Sơn lên lãnh đạo cấp trên, xem thử phong trào cứu vớt lần này có thực sự cần thiết không? Phong trào cứu vớt là quyết định của cấp trên. Anh có quyền giữ ý kiến riêng, quyết định thì bắt buộc phải chấp hành. Bây giờ tôi tuyên bố, đối với hai đồng chí Chu Vệ Quốc và Từ Hổ, lập tiến hành cách ly thẩm tra. Được, vậy tôi giữ lại ý kiến của mình. Khi cần thiết, tôi sẽ trực tiếp báo cáo ý kiến cá nhân lên cấp trên. Tôi cũng giữ ý kiến. Tôi cũng thế. Đi đi đi. Khoan đã, em gái, em gái. Lại đây, lại đây. Em gái, em từ đâu tới vậy? Phía Bắc. Phía Bắc à? Em gái à? Phía Bắc rộng lắm. Anh đang hỏi em là em từ chỗ nào phía Bắc sang? Thái quân, xin lỗi. Mạo phạm rồi. Tôi đi được chưa? Được, rất được. Thái quân, ngài tới Lai Dương có việc gì à? Có cần gì cứ tìm tôi lo được hết, chuyện nhỏ. Xin hỏi chỗ ở của chỉ huy Takeshita Sun. Takeshita Sun à? Đúng. Ông ta ở đâu? Cái này tôi biết. Thái quân, để tôi dẫn ngài đi. Thưa ngài, mời đi lối này ạ. Báo cáo. Thưa chỉ huy, có tiểu thư Kobayashi cô muốn gặp ngài. Kiko à, sao em lại đến đây? Kính chào ngài.
Mời vào trong. Bao năm không gặp, em cao hơn hẳn rồi đó, còn xinh hơn trước nữa. Mau ngồi đi. Chỉ cần sư huynh vẫn còn nhớ em là tốt rồi. Có vẻ em có chuyện khó nói phải không? Anh trai em, Kobayashi, vẫn ổn chứ thưa ngài? Ngài có biết vì sao thầy Chiba qua đời không? Không phải thầy Chiba mất vì bệnh à? Vì bệnh à? Nghe hay thật, chẳng lẽ còn nguyên nhân khác sao? Sau khi tốt nghiệp y học viện, em vẫn ở lại Kyoto chỉ để được gặp thầy Chiba thường xuyên hơn. Thầy Chiba ấy hả? Lúc đó chẳng phải thầy đã bế quan rồi sao? Đúng, thầy tuy bế quan nhưng thỉnh thoảng vẫn cho phép em và anh trai, hai học trò không chính thức, được đến gặp. Sau khi bế quan, thầy không gặp lại ta nữa. Hẳn là thầy thất vọng lắm. Sư huynh đừng nghĩ vậy. Thầy Chiba chỉ nhận riêng huynh làm đệ tử vì thầy biết rõ huynh là người duy nhất có thể kế thừa tinh hoa của thầy. Mỗi lần em gặp thầy, thầy đều hỏi thăm về huynh. Trong lòng thầy, huynh luôn là người khiến thầy nhớ nhất. Ân của thầy Chiba, em và anh trai cả đời không quên được. Tối ngày 16 tháng 9 năm Chiêu Hòa thứ 16, khi em đến nhà thầy Chiba, phát hiện nơi đó đã bị quân đội phong tỏa. Bọn họ tuyên bố rằng thầy Chiba qua đời vì bệnh. Em tất nhiên không tin. Phải biết là chỉ 2 tuần trước đó thôi. Em vừa mới khám tổng quát cho thầy, thầy hoàn toàn khỏe mạnh. Em đi tìm anh trai để anh đứng ra kêu gọi tất cả các đệ tử của phái Bắc Thần Nhất Đao Lưu ở Kyoto đến phản đối. Khi vào nhà thầy Chiba, em đã thấy thi thể của thầy. Nhìn sơ qua, trông thầy như mất trong yên bình. Nhưng khi em kiểm tra kỹ thì phát hiện sau lưng thầy có những vết bầm đỏ như màu anh đào. Khi em cúi xuống gần hơn, còn ngửi thấy mùi thuốc khử trùng nồng nặc. Quân đội giải thích rằng đó là để ngăn thi thể bị thối rữa. Nhưng trong mùi khử trùng đó, em vẫn nhận ra mùi hạnh nhân thoang thoảng. Em biết điều đó có nghĩa là gì. Khi đó, em nghi ngờ nguyên nhân cái chết, nhưng không có bằng chứng, nên đành im lặng. Thấy em không tỏ ra nghi ngờ, họ cũng thôi không can thiệp nữa. Nhưng ngay sau đó, bọn họ lập tức yêu cầu hỏa táng thi thể thầy. Khi trang điểm cho thi thể, anh em đã hối lộ công nhân lò hỏa táng để lén vào phòng chuẩn bị, mổ bụng thầy, lấy dạ dày, một phần ruột non và thận ra ngoài. Cái gì cơ? Anh trai em không có ý xúc phạm thầy đâu. Chỉ là vì cái chết của thầy quá kỳ lạ, nên bọn em phải tìm ra nguyên nhân thật sự. Sau đó em nhờ một người bạn pháp y kể rõ toàn bộ chuyện này cho anh ấy. Sau khi xét nghiệm nội tạng, anh ấy kết luận rất rõ ràng. Nguyên nhân tử vong của thầy là do trúng độc cyanide. Không thể nào. Không, chuyện đó không thể. Nếu thầy thực sự chết vì bệnh, thì tại sao ngay ngày hôm sau anh từ Tokyo bay đến Kyoto, thi thể đã bị hỏa táng rồi? Vì sao em và anh trai lại không hề xuất hiện tại lò hỏa táng? Vì sao ư? Bởi từ hôm đó trở đi, em và anh trai đã bị quân đội truy đuổi. Nhưng bọn em vẫn chưa bao giờ từ bỏ việc điều tra, cho đến khi bọn em tìm được 2 người hầu của thầy. Anh trai em dí súng hỏi thẳng, bọn họ mới chịu khai ra sự thật. Thì ra là quân đội ép họ bỏ thuốc độc vào đồ ăn của thầy. Nhưng tại sao quân đội lại muốn giết thầy chứ? Từ sau sự kiện Mãn Châu, thầy luôn phản đối chiến tranh xâm lược, thậm chí còn bí mật liên lạc với phe phản chiến, chuẩn bị vào ngày 18 tháng 9 năm Chiêu Hòa thứ 16, lấy danh nghĩa người đứng đầu phái Bắc Thần Nhất Đao Lưu, công khai kêu gọi tất cả môn đồ không được nhập ngũ, không làm bia đỡ đạn cho quân phiệt và chính khách, tài phiệt. Thế là quân đội ra tay trước. Hơn nữa, người kế thừa duy nhất của thầy Chiba chính là anh, Takeshita Shun, một sĩ quan ưu tú của đế quốc Nhật. Sau khi thầy mất, anh đương nhiên trở thành tân tông chủ. Quân đội quá cần một người như anh để lợi dụng danh tiếng đó. Không thể nào. Tôi không tin. Thật ra, chuyện này em vốn cũng không dám kể với ai. Có nói ra cũng chẳng ai tin. Nhưng anh là người kế thừa duy nhất của thầy. Anh có quyền biết sự thật này. Em bị quân đội truy đuổi suốt 2 năm rồi. Được nói ra mọi chuyện trước khi chết, coi như cũng mãn nguyện rồi.
Còn anh trai em, Kobayashi đâu? Anh ấy bị quân đội ám sát rồi. Em ở lại đây đi. Ở chỗ tôi, em sẽ an toàn hơn. Vào đi. Chính ủy trương, Chu đoàn trưởng, tôi phát hiện một vấn đề nghiêm trọng. Vấn đề gì vậy? Theo tố cáo của quần chúng, Từ Hổ là gián điệp do quân thống cài vào. Hắn đã thâm nhập vào quân ta. Ai tố cáo? Từ Hổ là gián điệp. Nếu Từ Hổ là gián điệp, vậy ai đây chẳng phải? Không thể nào. Sao lại không thể? Trước đây hắn vốn là lính quốc dân đấy thôi. Ý anh là sao hả? Tôi cũng từng là lính quốc dân đó. Chẳng lẽ tôi cũng là gián điệp chắc? Tôi không có ý đó. Sau khi Từ Hổ gia nhập Bát Lộ, hắn lập bao công lớn. Đừng nói đâu xa, năm ngoái trong trận phản càn quét, Từ Hổ chỉ huy ở Thái Phong, đánh cực kỳ xuất sắc. Làm sao anh biết mấy công đó? Không phải để che mắt mọi người. Không phải hắn thâm nhập sâu hơn vào nội bộ quân ta sao? Anh nói vậy có chứng cứ không? Chứng cứ à? Sớm muộn gì cũng có thôi. Chính ủy trương, theo pháp lý mà nói, nếu không chứng minh được ai có tội, thì mặc nhiên coi họ vô tội. Đó gọi là suy đoán vô tội. Còn nữa, hôm nay mới biết Lưu Tam và Chung Tường đều bị bắt thẩm tra. Tại sao? Lưu Tam là ai chứ? Một tên trộm vặt. Tên trộm đó tại sao lại gia nhập Bát Lộ? Động cơ có thật trong sáng không? Còn Chung Tường, hắn giết người ở quê rồi trốn đi theo kháng chiến đó thôi. Lưu Tam là anh em của tôi quen hắn bao năm rồi. Được, hắn là anh em của anh, tôi không nói. Còn Chung Tường thì sao? Hắn giết giặc Nhật đấy. Hắn nói hắn giết Nhật là anh tin luôn à? Nếu đúng vậy, tại sao đồng chí trong đảng ngầm lại không biết chuyện đó? Chính ủy trương, tổ chức đảng ngầm là mạng lưới. Chúng ta đã khổ công gây dựng. Vì sao lại đem ra điều tra chính đồng đội mình? Tại sao không được điều tra? Pháo đài luôn bị đánh sập từ bên trong mà. Giữ cho cách mạng trong sạch, đó là nhiệm vụ hàng đầu hiện nay. Anh làm gì? Anh phải chịu trách nhiệm. Tôi, Trương Nhân Kiệt đương nhiên chịu trách nhiệm với việc mình làm. Còn anh, Chu Vệ Quốc, anh cũng phải suy nghĩ cho kỹ. Phải thành thật khai báo vấn đề của anh. Bớt chỉ tay vào mặt tôi đi. Tôi có gì phải khai chứ? Tôi còn chuyện gì chưa khai hết nữa à? Muốn làm gì? Muốn mắng tôi hay đánh tôi? Hả? Anh còn dám cãi à? Người đâu? Tránh ra coi. Tránh tiếp đi. Anh tưởng bây giờ vẫn là thời anh độc đoán à? Mở to mắt ra nhìn xung quanh đi. Nhìn cho rõ đi. Các đồng chí đều trong sạch. Không ai bị anh dọa sợ đâu. Hai người đứng ngoài cửa, canh cho kỹ. Không ai được vào. Rõ, rõ. Chu Vệ Quốc, anh suy nghĩ cho kỹ đi. Mau khai rõ vấn đề của mình. Đây là tổ họp tình báo hôm nay. Lưu chủ, Phi Trì nghe nói sư muội của ngài đến rồi. Lưu chủ, tôi biết cô Huệ Tử chắc đã nói với ngài những điều không nên nói. Nhưng ngài yên tâm, tôi sẽ không nói với bất kỳ ai. Bởi vì Lưu chủ là người tôi kính trọng nhất. Nhưng tôi chỉ có thể giúp một lần này thôi. Ngài phải hiểu nỗi khổ của tôi. Ngài phải cẩn thận, bởi vì đang theo dõi ngài là đặc vụ Tokaka. Cảm ơn anh Mimoto. Dù những gì cô Huệ Tử nói đều là thật, tôi cũng không đủ sức thay đổi tất cả. Nhưng anh và tôi đều là đệ tử Bắc Thần Nhất Đao Lưu. Chúng ta phải bảo vệ an toàn cho cô Huệ Tử, không thể thoái thác trách nhiệm. Sao anh lại tới đây?
Vệ quốc, dạo này anh thế nào rồi? Thế nào được chứ? Bị kiểm tra suốt ngày. Trương Nhân Kiệt ngày nào cũng tới nói chuyện với tôi cũng chẳng hiểu ông ta muốn gì. Tôi cũng tới tìm Trương Nhân Kiệt, muốn phản ánh với Thiện Cát, cho dừng việc thẩm tra sớm đi. Hai Z, sao hôm nay không thấy Trương Nhân Kiệt? Tôi tới Dương Thôn mới biết. Ông ta dẫn quân đi đánh giặc rồi. Đánh giặc? Đánh bọn nào? Mấy hôm trước có tin từ Lai Dương, nói quân Nhật ở trấn Phục Hưng hôm nay sẽ kéo hết xuống nông thôn càn quét, nên chính ủy Trương mới dẫn quân ra khỏi núi, hy vọng đánh chiếm được trấn Phục Hưng. Ông ta nói trong trấn có kho lớn của quân Nhật. Nếu chiếm được Phục Hưng, sẽ giáng cho quân Nhật một đòn nặng. Không đúng rồi. Từ khi Chu Gia Tuấn tới Dương Thôn, quân Nhật chưa từng phạm sai lầm cấp thấp như vậy. Hơn nữa, tin này đã truyền từ Lai Dương mấy ngày trước, chẳng khác nào cố tình cho Bác Lộ Quân cơ hội. Họ xuất phát khi nào? Trời chưa sáng đã đi rồi. Báo cáo, vào đi. Anh bị sao vậy? Hôm nay Trương Nhân Kiệt cố tình bắt tôi dẫn Tam Doanh và đội nhện đi đánh Phục Hưng. Kết quả rơi vào ổ phục kích của quân Nhật, hơn 1.000 quân Nhật và Ngụy. Anh liều mạng phá vòng vây. 2 phân đội 1 và 2 đoạn hậu chạm trán trực diện với địch, hơn 30 tên Nhật và Ngụy. Cuối cùng mới rút ra được. Nhưng trận này, Tam Doanh hy sinh hơn 90 người. Đội trực thuộc cũng mất 6 người. Anh nói cái gì? Chết bao nhiêu người? Đoàn trưởng, rốt cuộc độc lập đoàn của ta bị sao vậy? Rốt là sao hả? Mẹ kiếp. Triệu Vệ Quốc, đứng yên, tiến thêm bước nữa tôi bắn đấy. Trương Nhân Kiệt đâu? Dẫn hắn tới gặp tôi, ý kiến của anh tôi sẽ báo cáo lên trên. Nhưng trước đó, tuyệt đối không được rời khỏi phòng nửa bước. Tôi ngồi đây chờ, xem tên khốn đó lấy gì ra giải thích. Vệ Quốc, bình tĩnh lại đi. Tôi với chị Triệu sẽ đi tìm anh ta ngay. Nếu thế giới này không có chiến tranh thì tốt biết mấy. Không có chiến tranh, sư phụ và anh trai em cũng đâu phải rời xa chúng ta. Anh và em cũng chẳng phải tha hương nơi đất khách này. Nhưng có những chuyện không nằm trong tay chúng ta đâu. Xin lỗi, Keiko. Cảm ơn em đã nói cho anh biết sự thật về cái chết của thầy. Nhưng anh vẫn phải là chính anh bây giờ. Bởi vì anh là một người lính. Nhưng sư phụ từng nói, đệ tử Bắc Thần Nhất Đao Lưu của chúng ta không nên dính vào chiến tranh này. Nhưng giờ anh đã không còn quyền lựa chọn nữa. Tin anh đi, Keiko. Anh sẽ đưa em an toàn trở lại Kyoto. Chỉ không biết chiến tranh này sẽ kết thúc ra sao thôi. Kết thúc kiểu gì cũng được, nhưng chắc cũng không kéo dài bao lâu nữa đâu. Thật chứ? Thật. Bây giờ chúng ta phải làm gì? Anh chỉ mong em ngoan ngoãn lại đây. Còn anh thì sao? Vì cuộc chiến này, anh sẽ dốc toàn bộ sức lực. Và cách tốt nhất để kết thúc chiến tranh chính là tiêu diệt kẻ thù. Chu Vệ Quốc, anh nghĩ kỹ chưa? Định khai thế nào đây? Trương Nhân Kiệt, trả lính lại cho tôi. Độc lập đoàn là lực lượng của đảng, không phải quân riêng của anh. Đừng có bè phái địa phương. Trương Nhân Kiệt, bè phái gì tôi không biết. Tôi chỉ biết mấy người lính đó đều là con người, có cha có mẹ. Từng người một được gửi cho tôi đi đánh giặc. Chỉ một câu nói của anh
Hơn trăm mạng người tan biến. Nói mất là mất sao? Anh là ai hả? Trương Nhân Kiệt. Anh muốn lấy gì ở Hổ Đầu Sơn của tôi? Anh còn muốn gì nữa hả? Anh muốn thành tích đúng không? Muốn công lao đúng không? Thì coi như hết thảy chiến công của tôi là của anh. Thế đã được chưa? Trương Nhân Kiệt, đừng lấy mạng lính của tôi ra mà đùa. Công danh, quyền lực tôi chẳng cần. Anh coi thường tôi rồi, đánh giá thấp tôi rồi. Tôi, Trương Nhân Kiệt, chỉ biết rằng thắng bại là chuyện thường của binh gia. Trận này ta thua không sao cả, miễn là rút ra bài học. Trận sau ta sẽ thắng lại. Trận sau à? Anh còn dám nói tới trận sau? Tôi bắn chết anh ngay bây giờ đấy. Anh tự lo cái vấn đề của mình đi đã. Suy nghĩ cho kỹ vào. Trương Nhân Kiệt, đồ khốn. Hơn trăm mạng người. Hơn trăm mạng người đều là con người do cha mẹ gửi gắm cho tôi. Đồ khốn nạn. Theo tin đáng tin cậy, trong nội bộ Bát Lộ quân đang tiến hành quy mô lớn cuộc thanh tra cán bộ. Takashita, anh nghĩ sao về chuyện này? Không lạ đâu. Chu Vệ Quốc chắc chắn bị điều tra rồi. Nếu không, làm sao chúng ta dễ dàng chiếm được trấn Phú Hưng như thế? Nếu đúng là vậy, thì Hổ Đầu Sơn bây giờ chắc loạn lắm rồi. Đúng, đây chính là cơ hội tốt nhất để tiêu diệt độc lập đoàn ở Hổ Đầu Sơn. Phải hành động ngay. Tôi sẽ về lập kế hoạch tấn công 11. Anh đi trinh sát tình hình Hổ Đầu Sơn. Rõ. Rõ. Takashita, chúc anh thắng lợi vẻ vang. Trung đội trưởng, tôi đến cứu anh đây. Mau đi thôi. Cậu đang làm cái gì vậy? Anh ở lại đó, sớm muộn cũng bị Trương Nhân Kiệt hại chết. Họ xử ép người ta thế này, tôi không chịu nổi nữa. Ta bỏ đi, tự lập đội mà đã đánh Nhật ở đâu chẳng được. Đại lực à? Tôi không thể đi. Nếu tôi đi thì Hổ Đầu Sơn coi như xong rồi. Bao nhiêu anh em ngã xuống đều vô ích hết. Trời đất ơi. Trung đội trưởng à, cái thằng Trương Nhân Kiệt đó đâu có dễ nói chuyện. Trung đội trưởng, anh còn nhớ cái nhân viên cơ yếu của đoàn mình Trương Tường Phúc chứ? Hắn bị Trương Nhân Kiệt giam rồi. Giam à? Vì sao?